và mình sẽ thống kê lại chi tiết cho mọi người ở trong cái hành trình này, để bất cứ ai đang có câu chuyện là tham khảo VF3 đi đường trường thế nào, đi đông người thế nào, đi gia đình thế nào, thì video này sẽ là một cái video cực kỳ quan trọng giúp các bạn có thể ra được cái quyết định hay không, VF3 là đủ hay phải lên bất cứ một dòng xe nào khác. Mình vừa bị chặn một đoạn đường làng và bây giờ mọi người đang thấy là đang đi giữa đường đồng luôn. Vãi chưởng chưa? VF3 này hôm nay cái đường hỗn hợp nó chơi đủ các loại đường, từ đường đang làm cho đến đường làng, từ đường làng cho đến đường ruộng. Xin chào các bác đã quay trở lại kênh YouTube của mình. Thì có rất nhiều video liên quan đến VF3 trên kênh rồi, và mọi người cũng bảo là mình búp cho VF3 nhiều quá. Thực ra mình đã chia sẻ trên kênh của mình chỉ là kênh của người dùng liên quan đến VF3, chứ không phải là một người reviewer hay như thế nào cả. Mình chỉ đứng trên góc nhìn của người dùng thôi, và mình xoay quanh cái sản phẩm mình đang sử dụng và chia sẻ kinh nghiệm với những bác mà đang có nhu cầu hoặc là cũng đang sử dụng VF3. Vậy thì hôm nay mình sẽ làm một nội dung mà chắc là rất nhiều anh em đang quan tâm, những anh em mà đã đi, đang đi và chuẩn bị sẽ có VF3 đều quan tâm, đó là chạy VF3 đường hỗn hợp và đường trường sẽ như thế nào. Thì hôm nay mình sẽ làm một chuyến xe chạy full tải chiếc VF3 này từ Hà Nội về Thái Bình, đâu đó khoảng gần 230 cây, khoảng 225 226 cây. Đấy, với câu chuyện là full tải đầy người, đủ 4 ghế các bạn nhé, đủ 4 ghế người lớn. Và hiện tại pin xe đang là 80. Đây, mời cameraman vào đây. Đây, đồ đạc còn rất nhiều đây nhá. Đấy, tí mình sẽ quay cảnh người lên cho mọi người xem. Hiện tại pin còn 84% và nhiệt độ là 27. Thì bây giờ mình sẽ cắm sạc lên 100%. Xét thông số cái đó. Lên 100%. Rồi. Và sau đó mình sẽ reset lại cái hành trình để đo đúng cái số lượng km đi trên cái hành trình pin như thế nào và full tải như thế nào. Rồi. Nhận chưa nhỉ? Đây, mời cameraman đi sang hướng này. Đây là một trụ 30 của VinFast. Và trụ này thì khả năng là một dạng trụ mới. Trước trụ như thế này là toàn trụ 20 thôi. Bây giờ hãng đã làm trụ 30 rồi. Đó. Vẫn đang nhận. Mình sợ trụ này bị lỗi này. Nếu không thì mình phải dùng trụ kia. Được rồi. Bắt đầu vào rồi. Con này sẽ lên 25 kg nhá, tại vì trụ 30. Và khi nó sạc đến 100% pin, đến 90% pin thì nó sẽ giảm công suất xuống. Ok. Bây giờ mình sẽ đợi xem nó sẽ báo bao nhiêu. Đi mở cái này xem. Nó sẽ báo còn khoảng 26 phút nữa là đầy pin. Rồi, ok. Bây giờ thì mình sẽ tắt máy. Và tí nữa sạc đầy và mọi người lên xe thì mình sẽ quay tiếp cho mọi người. Rồi, ok. Bây giờ thì xe cũng đã vừa thông báo là sạc xong rồi. Thì mình sẽ ra rút sạc nhé. Đây, hiện tại là mình đã sạc xong rồi. Mời cameraman đưa vào đây. Tổng là mất 17 phút 28 giây, 100% pin. Bây giờ mở khóa thì mới rút được. Nhiều bác vẫn cứ bảo là sạc đầy là rút được. Đây. Và bây giờ là mấy giờ nhỉ? Rồi, full tải. Đây là đầy đủ một người lên này. Rồi. 2 người lên này. Rồi. Bên trên mà nhiều đồ thì bên dưới nhiều đồ thì có đẩy lên bên trên được. Mẹ vào đi. Và cả mẹ mình nữa, hôm nay là đưa mẹ mình về. Từ từ để con kéo ghế ra đấy chứ nó. Tiến cầm lấy cam này. Rồi. Rồi, ok. Đây, bu ngả ra một tí. Cái này cho chị đừng không chịu cái này đâu. Đây, ok. Xe hiện tại là đây 99%, lúc nãy 100% đấy. Trong nó báo đây tổng là 29 độ này. 210 này, và bây giờ là 9 giờ 28 phút. Thì mình sẽ reset lại hành trình. Rồi, đặt lại. Ô đô là 1.055.000 552 cây rồi. Bây giờ là bắt đầu hành trình mà Hà Nội Thái Bình. Ok. Cái quãng đường này đi mình sẽ phải đi từ một đoạn là nội thành, chắc mất độ 1 tiếng. Sau đó là một đoạn cao tốc chắc mất khoảng 40-50 cây. Xong sau đó là mình sẽ sang một cái đường hỗn hợp. Thế nên là cung đường này sẽ là đầy đủ nhất, và tổng quãng đường đâu đó là gần 130 cây nhé. Ok. Bây giờ thì action đi thôi. Nhiều người thì băn khoăn về câu chuyện của VF3 nó có chạy được đường trường hay không, nó có chạy được cao tốc hay không, và đi quãng đường xa thì sẽ như thế nào. Thì đây là một video mà dành cho tất cả các bác đang quan tâm. Vậy thì một chiếc VF3 chạy gia đình mà chạy full tải thì như thế nào? Hiện tại là mình đang đi 4 người nhé, 4 người lớn chứ không phải là 4 người là 2 lớn và 2 trẻ nhỏ đâu nhé, và 4 người lớn hết. Đấy, thì mọi người có thể thông qua cam để nhìn thấy rõ cái câu chuyện này. Full tải. Thực ra VF3 ấy, nếu mà đi đường trường full tải ấy, thì xe cực kỳ đầm luôn, đầm chắc. Và cái quảng đằng sau ấy nó sẽ giảm cái độ sóc đẩy lên vì nó có tải mà. Nên là đi ấy, thì nó sẽ không bị bốc quá, nó chắc xe hơn vì nó đủ tải trọng.
Và bù lại thì cái nhiên liệu nó sẽ tiêu tốn hơn một chút. Và cụ thể như thế nào thì mời mọi người xem hết video. Nhưng mà thực sự là nó cũng không đáng bao nhiêu so với lại cái chi phí xăng hiện tại là hơn 30.000 rồi. Và chính thức là đêm hôm qua là ngày 19 tháng 3 thì xăng đã tăng thêm 5.000 nữa, hơn 5.000 nữa và lên vượt mốc 30 rồi. Thì xe điện bây giờ đang là một lựa chọn hoàn hảo. Và rất nhiều bác đang quan tâm là liệu VF3 nó có đủ sức để gồng gánh gia đình hay không. Đấy. Tuy nhiên ấy, mình cảnh báo với mọi người như VF3 tốt nhất là vẫn đi đô thị. Còn nếu mà thực sự là mọi người tay lái chắc và ổn thì hãy lựa chọn câu chuyện là VF3 trên đường dài. Và nên bắt đầu với những cái quãng đường nó nhẹ nhàng hơn và chúng ta không cần phải đi quá nhanh, chúng ta đi chậm cũng được. Và cụ thể thì với những cái quãng đường cao tốc hay các thứ thì chúng ta nên đi thế nào thì mời mọi người xem tiếp video nhé. Ok. Hiện tại thì đang ở cái khu vực bên trong là nội thành nhé. Mình đang ở đường Trần Duy Hưng. Thì sẽ đi lối này theo vành đai 2 để ra một đoạn cao tốc đường 5B. Đó, đi lối Cổ Linh, cầu Vĩnh Tuy, vành đai 2 đấy. Nó đang hơi tắc ở nội thành một chút. Và hiện tại thì với quãng đường đi được là 8,6 cây từ Smart City lên đến đây và đã hết khoảng 4% pin. Chưa được xem nào. Cái mức công suất tiêu thụ là 8,5 số trên 100 cây ấy, nó không chuẩn ở cái đồng hồ đấy đâu. Thực tế nó sẽ thấp hơn. Mình cũng không rõ nữa, có nghĩa là cái phiên bản 1.9.8 này của mình khi update ấy, nó hay báo sai về cái câu chuyện mức độ tiêu thụ và thường phải xem thông số ở trên app thì nó mới ra thông số chuẩn được. Đây. Và thực ra là đối với lại xe điện, nhất là con VF3 này đi nội thành và đường tắc thế này mới là cái đất diễn chính của nó. Cực kỳ tiết kiệm pin. Xe xăng thì mùa này đúng là há mồm thật. Nhưng mà xe điện mà đi càng tắc đường thì nó lại càng nhởn nhơ. Và đi trong nội thành ấy và chúng ta phải đạp phanh nhiều thì cái hiệu quả của phanh tái sinh nó sẽ cao hơn so với lại chạy đường trường và đạp một lèo nhé. Tại vì cái quá trình mà mình thả chân ra mình đạp phanh thì cũng là quá trình mà nó hồi lại điện. Thế nên là xe điện nó có một ưu thế so với xe xăng, đó là chạy nội thành, nội đô cực kỳ ngon, tiết kiệm hơn cả không ngại tắc đường. Thì hiện tại là cũng đang dừng đèn đỏ, khá là tắc. Sắp tới mùa nóng rồi. Giá xăng hiện tại là hơn 30. Đồng nghĩa với việc là một số mặt hàng khác sẽ tăng. Và đầu tới này đời của xe điện VinFast tới rồi. Tại vì chiến tranh ở Iran nó chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Ông Trump ông đang rất muốn xuống nước nhưng mà Iran họ không chấp nhận. Họ ra những cái điều kiện mà nó làm cho nếu mà Mỹ chấp nhận thì ông Trump là một người rất để ý đến mặt mũi. Và điều đấy làm ông Trump mất mặt thì ông Trump sẽ không khó đàm phán, tìm một cái lý do khác. Cung đường này mình đi là đủ chiều dài này, đủ loại đường này và đủ tải, số lượng người nhiều nhất thì sẽ cho mọi người một cái đáp án nét nhất về VF3. Mình thấy cũng có khá nhiều idol làm nhưng mà nói thật là mình cũng chưa ưng với lại một cái phiên bản nào mà nó rõ ràng nhất. Thì hôm nay mình sẽ làm cái phiên bản này để bất cứ một ai đang quan tâm đến VF3 đều có một căn cứ để tham khảo một cách rõ nét nhất. Hiện tại là mình đang ở trên cầu Vĩnh Tuy, vành đai 2 và đường thì cũng tắc nhá. Cái cầu Vĩnh Tuy này chuyên tắc luôn, ảo thật đấy. Thỉnh thoảng thì mình mới đi mới thoáng thôi chứ cứ đến cầu này là tắc, có nghĩa là chắc là nó bị dồn ở cái nút giao bên trên nên nó tắc khá là dài. Tốc độ di chuyển chỉ khoảng 26 thôi nhưng mà đi được một đoạn thì lại phải dừng. Đấy, hiện tại là mới hết có 8% pin và quãng đường di chuyển là 17,5 cây rồi. Hiện tại là bắt đầu mình đã đi vào khu vực cao tốc đường 5B rồi. Và nút này là nút giao rẽ vào khu Bắc Ninh Lạng Sơn với đường 1A. Qua đoạn này thì bắt đầu mình sẽ chuyển đổi từ Eco sang Normal. Đi cao tốc đi Eco nó sẽ bị ghim chân, nó sẽ mỏi chân hơn và nó không thoát xe. Sau đâu đó lúc nãy mình đi là 9 giờ bao nhiêu nhỉ? Khoảng hơn 9 rưỡi à? Và đúng loanh quanh khoảng hơn tiếng, khoảng 1 tiếng để thoát ra khỏi khu vực nội thành và hết đúng 10% pin. Quãng đường là 23,2 cây, tương đương với là 2,3 cây cho 1% pin. Đấy, vậy thì 100% sẽ đi được khoảng 230 cây. Thì test xem có thế không nhá, hoặc là nó sẽ vượt trội hơn. Đấy, bắt đầu vào đường 5B rồi. Mình vừa tắt chế độ Eco và đổi sang Normal rồi. Thì đi Normal cao tốc ấy, mọi người đừng nên đi Eco nhé. Eco nó ghim xe, cảm giác mình rất là mỏi chân trong cái quá trình đạp. Và nên đi vào làn 100. Nó giới hạn là câu chuyện 60 kìa, nên đi làn trong cùng thì nó sẽ đỡ nguy hiểm hơn. Nó đỡ nguy hiểm hơn với một chiếc xe nhỏ như VF3 và đang chạy cao tốc này. Mình đang chạy với câu chuyện là hơn 70 cây để vào làn trong này. Và phụ tải thì xe đi cực kỳ chắc. Đấy, thì đầm chắc hẳn luôn. Mọi người có thể nghe tiếng gió ấy. Thực tế là khả năng cách âm của VF3 nó là hạn chế vì một chiếc xe đâu đó là khoảng gần 300 triệu thôi thì cách âm như thế này là quá ổn rồi. Và đi cao tốc thì mọi người không nên đi quá 80 km/h. Tại vì á, có một cái lưu ý khi mọi người chạy với tốc độ cao thì đồng nghĩa với việc là nó sẽ đốt công suất của động cơ hơn, đồng nghĩa với pin nó phải xả ác hơn. Và trong quá trình mà nó xả mạnh như thế thì nó sẽ sinh ra nhiệt năng rất là lớn.
mà nó sẽ làm nóng pin lên rất nhanh, và nóng pin nó lại gây hao điện đó. Nên là thường ấy, có cái video mà một ông trong miền Nam ấy, ông đi xong ông đẩy cao tốc ấy, ông toàn đi 105, nó đi kịch khung rồi. Còn đây mình đi 4 người và mình chỉ đi câu đó là dưới 80 km/h đối với đường cao tốc. Đường này mình đi 60 này, tối thiểu 60, và mình đi con số này là hoàn toàn phù hợp, đủ tải đi cao tốc rất chắc. Còn cái tiếng gió vù vù ở xung quanh thì không thể tránh khỏi. Tại vì bản thân của VF3 như mình nói là cách âm nó sẽ không quá là tốt đâu, nhưng mà là quá ổn so với một chiếc xe chưa đến 300 triệu. Đi cao tốc vẫn rất ngon, và mình đang đi tất cả là zin nhé, lốp zin, mâm zin. Mình không độ đẽo gì liên quan đến kết cấu khung gầm, chỉ có mỗi một cái thanh mà ngày trước lỡ mua thôi, một thanh ở khoang máy rồi. Cao tốc Hà Nội Hải Phòng tốc độ tối đa là 120, tối thiểu 60. 60 với làn trong cùng nhé, còn làn giữa và làn ngoài là 80 và 90 là tốc độ tối thiểu. Thì anh em đi VF3, đằng trước cũng một VF3 nữa, thì tốt nhất là chỉ nên đi ở cái làn trong cùng thôi. Lúc nào cần vượt thì mới sang làn kia. Nên là VF3 đi cao tốc thì hoàn toàn vô tư, nhưng mình không khuyến khích mọi người đi cao tốc với VF3 thì mật độ phương tiện nó rất là căng. Với thứ hai là mà chạy ít thì cảm giác nó sẽ bay xe và chồng chành hơn, lốp nó cũng bé hơn. Nhưng mà đối với ai mà tay lái cứng ấy, thì cũng không thành vấn đề, và mình nên đi cái làn trong cùng này thôi. Mặc dù chiếc xe này mang tính chất là xe đô thị nhưng hoàn toàn vẫn thể đi được. Mọi người cứ bảo là xe nhỏ, xe đô thị thì không thể chạy đường cao tốc được. Cái từ không thể là nó sai nhé. Nó vẫn thể chạy được. Ngày xưa các cụ cái thời khó khăn như thế các cụ còn đi được, không chi là đường này. Bây giờ xe này đã có quá nhiều thứ, có ABS, có cân bằng. Nó chỉ có cái là con VF3 này nó không có cái khả năng là cái hệ thống giúp nó chống lật ấy. Thế nên là mọi người đi cũng bị hạn chế tốc độ thôi, không nên đi quá căng. Đây mình đang đi câu chuyện là hơn 70 cây, bắt đầu sang đất của Hưng Yên, về đến quê rồi đấy các bạn ạ, về đến quê rồi đấy. Mà từ quê về nhà thì nó hơi xa tí nữa. Mình sẽ đi một đoạn cao tốc này thôi, và tí mình sẽ thoát ra, mình đi vào cái đường qua Eco Park đóng thẳng lên, và tí nữa mình lại tiếp tục tuyến cao tốc nữa. Cao tốc đấy nó chỉ giới hạn là khoảng 80 đến 90 cây thôi, thì nó là phù hợp với VF3 nhất. Đấy, đi cao tốc bật Eco thì nó normal thì nó sẽ tốn điện hơn một chút. Hiện tại là nó uống đến 4% pin nữa rồi. Và bây giờ km đã đi được là 29,3 cây. Điều hòa đang ở để ở mức độ 2 nhé, lấy gió trong. Điều hòa gió cấp 2 nhưng mà mức độ lạnh chỉ để số 1 thôi, mức tối thiểu. Bây giờ đến đoạn ra rồi. VF3 hoàn toàn các bác có thể đi cao tốc được, nhưng hãy cẩn thận. Đấy, tiếng ồn nó dội vào lốp. Những cái đoạn mà cái đường nó cái mức độ đá nó không mịn đấy, thì cái tiếng dội lên lốp nó sẽ rất là rõ, dội vào các hốc lốp. Và một số anh em thì chơi cái món gọi là dán tiêu âm, nhưng mà nó chỉ hạn chế được phần nào thôi. Còn VF3 mà đi vào những cái đường mà cái đá nó làm họ làm mịn ấy, thì rất êm, đi cảm giác như lướt đấy. Đây này, nó chỉ cách nhau hai cái loại đường này thôi, nhưng mà cái cảm giác nó cái tiếng xe nó khác nhau hoàn toàn. Đi cao tốc ấy mà mọi người đi full tải thì nó mới phê, nó mới sướng. Chắc xe. Hiện tại là 30 cây rồi và mình mới hoàn thành được 1/4 quãng đường. Quãng đường về nhà mình là hơn 120 cây mà, khoảng 125, 26 cây đấy. Đến cái đoạn đường mà nó không đi nhanh được thì mình lại chuyển về chế độ Eco. Còn đoạn đường nào mà có thể vít được thì nên bật normal. Eco ấy thì nó sẽ có một cái ưu thế hay là nó sẽ ghim lại xe giống như xe xăng. Còn normal thì nó sẽ thoát xe hơn. Trong điều kiện mà mọi người đi tắc đường ấy, và các xe nó bám đuôi nhau khá sát thì không nên bật normal. Tại vì ấy, nó không có cái hệ thống giữ lại. Eco thì bản chất ấy, mình thấy nó khác nhau chính là cái hệ thống phanh tái sinh thôi. Nó đối với Eco thì hãng họ sẽ có thể là họ sẽ cốt để tinh chỉnh cái phanh tái sinh nó cao hơn so với normal. Thì đồng nghĩa với phanh tái sinh cao thì nó sẽ xảy ra một cái hiện tượng, đó là cái mức độ ghim xe lại nó sẽ lớn hơn so với normal. Mà ghim lại thì đồng nghĩa với câu chuyện là cái mức độ năng lượng nó quay lại, nó bù lại, nó cao hơn, dẫn đến Eco bao giờ nó tiết kiệm hơn là như thế. Còn đi normal mà đối với những cái đoạn đường mà tắc ấy, thì tuyệt đối là không nên đi nhá. Tại vì nó trôi xe mà chúng ta phải đạp phanh rất là nhiều, mà không may lỡ chân phát là húc vào đít họ là chuyện bình thường thôi. Mình phải đi một đường tránh. Đường này trên map gọi là đường Tô Quyền, xuyên từ đường 5B, cao tốc 5B sang khu đường Tâm Vệ Eco Park. Đây là một cái lối lách cao tốc mà nếu ai đi về Thái Bình thì đi lối này, và đi lối cầu Triều Dương về thì sẽ không tốn một đồng tiền BOT nào. Còn nếu mà đi đường 5B ấy, với VF3 mà về đến Hải Dương, xuống cái nút giao Hải Dương thì mọi người sẽ mất 102.000 thì phải tiền BOT. Thì mình chọn lối này đi, tại vì thời gian mình thoải mái mà. Với thứ hai là VF3 thì mình đi lối này mình cũng hạn chế cái cao tốc, nó đỡ ngốn điện tung tăng thôi. Lúc nào có việc gấp thì mình về những cái lối đấy, mình ưu tiên nhanh. Còn về Lùng Đỉnh thì mình cứ đi lối bình thường thôi. Chết, đừng ngót tiếu thế nhỉ.
Tí phải tạt một cây xăng nó đi vệ sinh. Uống cà phê đấy. Sáng uống hơi nhiều cà phê các bạn. Đấy. Nên là giờ hơi buồn đi vệ sinh. Và tí mình sẽ tạt một cái cây xăng gần nhất để đi vệ sinh ké phát xong rồi đi tiếp. Vẫn 86% mà đi 31 cây. Vậy thì 14%. Nếu mà nhân với 2 là mình sẽ đi 28 cây. Và chỗ này mình dương thêm được 3 cây nữa, gần 4 cây. Thì đồng nghĩa với việc là bao nhiêu nhỉ? Cái đèn này rất nguy hiểm này. Mình không biết là lúc nào đèn xanh đèn đỏ đâu. Úi giời, thấy chưa? Đây là một trong những cái vấn đề rất nguy hiểm, là khi mà mọi người đi xe thì mà mọi người bị che bởi những cái con xe tải đằng trước, mọi người sẽ không biết là đèn đỏ dừng ở đoạn nào. Thế nên là cách tốt nhất đi sau những con xe tải thì giữ khoảng cách nó xa ra một tí. Mình cũng đã dính mấy lần về cái câu chuyện này rồi. Ôi giời, cua gắt thế. Nên là cái câu chuyện mà đi đằng sau những cái con xe tải đấy phải hết sức cẩn thận, nhất là qua những cái nút giao đèn đỏ, vì nó che mất tín hiệu đèn, là đồng nghĩa với việc là chúng ta vượt đèn đỏ oang. Đấy, và chỗ này có cam giao thông này, nên là rất nguy hiểm nhé. Đôi khi chúng ta bị phạt oan chỉ vì những cái lỗi mà nó rất ngớ ngẩn như thế, bị che mất. Nên là đôi khi đừng bám sát những con xe tải làm gì, đi sau nó bị che hết. Hãy giữ khoảng cách nếu mà đi đến những nút giao. Vì cái tín hiệu đèn đôi khi nó nhảy mình không biết đâu. Đoạn này thoáng thì mình lại chuyển về normal đạp một phát nó cảm giác nó dội lại, nó phản ứng tức thì luôn. Ít có độ trễ hơn. Ngoài ra ấy, có một cái tip nữa dành cho mọi người khi mà lái xe đường trường, cả kể VF3 hay bất cứ dòng gì nữa. Thứ chúng ta khi lái những cái đoạn đường mới, đường trường mới ấy, thì chúng ta thứ bị lạc nhất đó chính là câu chuyện là lạc đường và cái hệ thống biển báo và quãng đường chúng ta không quen, chúng ta rất dễ ăn đòn phạt. Vậy thì mọi người có thể sử dụng một cái công cụ, một cái phần mềm nữa tên là Vietmap. Cái này mình không nhận quảng cáo Vietmap gì nhá, đây là cái trải nghiệm dùng của mình. Mình đi những cái địa điểm mới ấy, những cái quãng đường mới mà mình lạ đường, lạ biển báo thì tốt nhất mình sẽ bật Vietmap lên để nó hướng dẫn mình đi. Đoạn nào có biển báo, đoạn nào có cam, đoạn nào có phạt nguội, đoạn nào có như thế nào nó sẽ báo tất, nó sẽ giới hạn cho mình tốc độ, khi nào mình vượt quá thì nó hú còi lên, nó tuyết mình. Thì như thế nó sẽ an toàn hơn cho mình trong những cái cung đường mới. Rồi, lại phải dừng đèn đỏ phát nữa. Đi hẳn sang bên này cho nó khỏe khoắn, tội gì phải đứng sau. Bây giờ mình lại sang một cung đường mới. Bây giờ là mình lại sang một đoạn cao tốc tiếp, là chỗ này là nút giao Yên Mỹ về đến cầu Hưng Hà. Đoạn đường này nó đâu đó rơi vào khoảng tầm hình như gần 40 cây, phải 30 40 cây gì đấy. Đường này là cao tốc 2 làn và tốc độ đi đâu đó là khoảng hình như là không quá 90 cây. Nó vẫn là thuộc cái đường ngoài khu dân cư. Đường này đi được 90. Tại là mình vẫn đang đi câu đó là dưới 80 cây. Và nó rất đạp xe. Và hiện tại là 11 giờ 11 phút, số rất đẹp. Đi hết 23% pin và đi được 49,2 cây rồi. Về mình sẽ trích xuất thêm trong cái cam hành trình ra để mọi người nhìn rõ cái quãng đường nó như thế nào. Nên là đây là một cái video toàn diện nhất về VF3 trong cái câu chuyện là vận hành. Đó, thành phố Hưng Yên đi thẳng rẽ về Khoái Châu. Cái việc đi cao tốc mà mọi người có thêm cái cảm biến áp suất lốp ấy, nó rất an toàn. Tại vì khi có cái vấn đề liên quan đến lốp nó bị xì hơi ấy, ngay lập tức cái cảm biến này nó sẽ thể hiện thông số, và thứ hai là nó sẽ báo tiếp. Việc của chúng ta là không để xịt hẳn, nó xuống hơi phát là phải tìm xem cái vết thủng ở đâu, và thêm với một bộ vá xe dự phòng nữa và một cái bơm tay nữa thì ngay lập tức mọi người có thể giải quyết được vấn đề luôn, và nó không gây nguy hiểm mà nó không gây thiệt hại lớn, và chúng ta có thể tự vá được luôn. Mình vẫn đang đi với tốc độ khoảng hơn 70. Xe cực kỳ ngon nếu mà con này đi full tải, giảm lắc ngang, đầm xe hơn. Còn nếu mà đi một mình nhá, thì mình cảm giác cái lắc ngang với cái sóc ấy nó sẽ lớn hơn, mặc dù xe nó sẽ nhẹ, nó thoát hơn. Đấy, nhưng mà bù lại thì cái cảm giác ngồi nó không sướng bằng việc full tải. Tổng khối lượng trên xe mình là hơn 70, mẹ mình là hơn 40, 44 mẹ nhỉ? 43. 43 cộng với lại 72 là bao nhiêu? 115. 115 cộng với lại Thảo bao nhiêu, 50 không? 50 là 165. Tiến được 55 cân không? Gọi cho 55 cân là 165, vậy là 200, hơn 220, có nghĩa là 2 tạ 2. Tổng tải là 2 tạ 2, kết hợp với xác xe là 850, vậy là tổng của nó là hơn 1 tấn. Tấn 1. Còn gần tấn 1. Đấy. Nên là cái việc nó tiêu tốn nhiên liệu hơn là chuyện hết sức bình thường. Ngoài ra mình còn đang bật điều hòa mức gió 2 nữa. Hai tương đây người thì phải mức gió 2 thì nó mới dễ chịu, mặc dù hơi lạnh, nhưng mà con này nó thiếu cái hàng ghế gió điều hòa thứ hai, nên là
phải bật cái chế độ này thì đằng sau nó mới mát mới dịu được. Đấy. Đi VF3 được cái vượt rất sướng, rất thoát xe. Cao tốc vô tư. Quan trọng là anh em lái nó phải chắc xe một tí, chứ nếu mà tay lái yếu thì tốt nhất đừng đi cao tốc. Hãy đi những cái đường bình thường thôi và đi chậm, chậm rãi. Đi 60 thôi cũng được. Không ai bắt mình phải đi vội cả. Tại mình cũng không thể nói được là mình lái hay được, mình lái xịn được. Nên là cứ ăn chắc mặc bền, an toàn là trên hết. Thì tính chất công việc của mình ấy, mình cũng hay chạy về quê khá là nhiều. Và hôm nay mình mới lên một cái video này, chứ thực tế mình đã đi về quê rất nhiều lần trên VF3 rồi. Và mỗi lần đi thì không dưới loanh quanh khoảng gần 300 cây cho một lần vừa đi vừa về. Đấy, và phải sạc một lần ở giữa đường nữa. Hiện tại là 11 giờ 55 phút và số km mình đã đi được là bao nhiêu nhỉ? 80 cây. Và bây giờ phải dừng để đi vệ sinh cái, từ lúc nãy nó tắc đường nên là đi hơi lâu. Và hiện tại là còn 63% pin nhá. Ok. Mình đang dừng ở một cái trạm sạc, trạm này khá lớn ở chỗ này Hưng Nhân thì phải. Mà đi được 80 cây có nghĩa là còn mới tốn đâu đó là 37% pin. Đi được 80 cây. So với mức bình thường là mức này cũng tương đối là uống điện ấy. Tại vì full tải mà. Bình thường mình đi 2 người thôi thì nó sẽ ít hơn. Rồi, okay. Bây giờ lại đi tiếp. Chỉ dừng tạm để đi vệ sinh thôi. Sáng uống nhiều cà phê quá. Bây giờ gần 12 giờ rồi thì mình sẽ tìm một chỗ để ăn trưa. Về đến đây thì còn cách nhà đâu đó khoảng 40 cây nữa thôi. Mình sẽ quyết định vào đây để ăn cơm trưa. Hơn 12 giờ rồi, đâu cũng phải ăn. Rồi. 12 giờ hơn và đã đi được 39% pin. Quãng đường là gần 83 cây. Rồi, tạm thời nghỉ giải lao 15 phút. Hiện tại là sau khi ăn xong là bây giờ là mấy giờ nhỉ? 12 giờ 27 phút rồi. Và còn 61% pin. Bật điều hòa cho nó mát. Hạ kính luôn đi, lấy gió trời. Điều kiện hôm nay mình đi là trời cũng mát mẻ nhé. Còn dĩ nhiên là với cái trời nó nóng hơn ấy, thì cái mức độ tiêu thụ nhiên liệu nó sẽ tốn hơn. Và đang nói về câu chuyện trải nghiệm lái thì rất vô tư. Lắp cam lùi siêu ngon ý. Ôi, ăn xong có tầm quất răng hơi ngay bên này này. Thế này thì ăn được bao nhiêu nôn hết rồi mất. Để tiếp tục hành trình. Đoạn này giới hạn 50 này. Đây là chính thức là đã đi về đến cổng nhà rồi này. Khéo lắm. Ui giời, chó nó mong chủ. Đi vào. Đâm vào thì chết tôi. Nó mong, quá mong. Ui, hoa lan đẹp thế nhỉ. Có cây chen lá, đá chen hoa. Rồi, đây mọi người nhìn nhé, cameraman đưa sát vào đây ạ. Hiện tại là quãng đường đi được là 124,3 km và hết 59% pin. Đấy, bình thường mình đi về đây là còn 73% pin, có nghĩa là hôm nay full tải. Thì mẹ mình vừa đi xuống rồi. Bây giờ mời mọi người đi ra ngoài xe nhé. Ok. Mũ của Ben đấy. Mẹ cứ ra đi, cứ lấy đi. Lấy thôi. Đây, nhiệt độ pin bây giờ là 31 độ, có nghĩa là mình đi lúc nãy đi là 32 và nó bị tụt xuống. Trời hôm nay đang khá là mát. Còn 41% dự kiến đi được 90%. Vậy thì nó rơi vào khoảng đúng 210 cây theo công bố của nhà sản xuất. Và điều hòa bây giờ mình mới để mức 1 đấy, lúc nãy chủ yếu mình để mức 2. Đấy. Bật điều hòa mát AC, còn bây giờ về đây là tắt. Đấy. Thì đây là tổng kết của một hành trình 124 cây từ Hà Nội chỗ Smart City về đến chính quê nhà mình là ở khu vực Thái Thụy, Thái Bình. Thì tổng hết từng đấy thời gian mà hết đâu đó là 49% pin. 59% pin chứ. Đó. Với quãng đường như thế và đủ tải 4 người lớn tuyệt khung. Thì mai mình sẽ lại một hành trình lên Hà Nội nữa, thì một vòng như thế thì mình sẽ sạc như thế nào thì tiếp tục mời mọi người đón xem tiếp. Hôm nay là ngày thứ 2, có nghĩa là hôm qua là ngày mười mấy nhỉ? Hôm qua là ngày 20 và hôm nay là ngày 21. Thì hôm qua mình về đến đây là pin còn 41% pin. Nhưng mà hôm qua mình đi công việc với cả sáng nay mình đi công việc nữa, thì lúc đêm hôm qua mình có đi qua chậm sạc và sạc từ 34% lên 90% trong vòng hơn 32 phút. Đấy, và sáng nay mình đi công việc và đến hiện tại. Rồi, bây giờ chuẩn bị quay ngược hành trình từ đây lên Hà Nam trước, sau bắt đầu mới về Hà Nội nhé. Tổng quãng đường là cũng không hề ngắn đâu ạ. Hiện tại là còn 77 cây. 77%. Nhiệt độ đang là 27. Đó, đây là cái thông số mà bây giờ mình đã chính thức bắt đầu chuẩn bị khởi hành.
Lúc lúc lên, bây giờ quay đầu lên lên Hà Nội ấy thì hiện tại chỉ còn là 3 người thôi, chứ không full tải 4 người như ngày hôm qua nữa. Bây giờ mời mọi người cùng hành trình với mình để đo lại xem là cái hiệu quả cuối của em bé ba này như thế nào nhá. Rồi còn một hộp quà nữa, Không biết các bác quê các bác có món gì không, nhưng mà quê em có món gọi là sứa muối. Sứa, và đây là một trong loại sứa cao cấp nhất, và thị trường bên ngoài thì mọi người chỉ ăn sứa trắng rồi, còn đây là sứa mật nhé. Rồi, cameraman vào trước đi. Chính thức đội chỉ còn có từng đây người nữa thôi, 3 người nữa thôi. Và Bu mình đã ở lại. Chào Bu nhá. Vâng, vâng. Lại tiếp tục hành trình mới. Vâng, mẹ có gì mẹ cứ gọi cho con nhé. Con đi đây. Vâng, lên gọi cho. Con phải đi qua Hà Nam đã. Mẹ không phải sốt ruột đâu nhá. Vâng, con đưa luôn đồ cho. Không, con phi xuống dưới con đưa cho cũng được. Con đi đây mẹ. Mẹ ở nhà giữ gìn sức khỏe nhá. Đấy, thế là lại chào tạm biệt mẫu thân. Lên đường đi tiếp các bạn. Đoàn mình hiện tại bây giờ chỉ còn 3 người thôi, 3 bóng thôi. Đặt điều hòa, lấy gió ngoài, nước 2, gió nước 2. Phiên bản TC1 của mình đi vào những đường xấu nó vẫn còn cái tiếng lọc cọc đấy, có vô lăng dội lên, nghe rất khó chịu. Cái này là một phần là do thương lái. Và mình thấy ở bản TC2 với lại bản Plus bây giờ là không còn cái tình trạng này nữa. Đỡ được mấy quả hồng xiêm mà hơi nhựa hơi nhiều mồm. Bây giờ vẫn sẽ đi lối cũ, nhưng mà mình sẽ phải rẽ sang cầu Yên Lệnh để đi về khu Đồng Văn của Hà Nam cũ. Và bây giờ là tỉnh Ninh Bình. Chào tạm biệt cái, vẫy tay chào tạm biệt cái. Đấy. Đấy, bà cứ trông ngóng ở đấy đi đấy. Hôm qua full tải 4 người thì xe đầm chắc hơn. Hôm nay thì nó qua đi đường xấu nó lắc ngang hơn. Nói chung là nó cũng ổn hơn đấy. Cảm giác xe hôm nay sẽ nhẹ hơn, thoát hơn. Và chắc chắn là với cái tải trọng này thì cái vấn đề là nhiên liệu nó sẽ tiết kiệm hơn hôm qua. Điều này là điều chắc chắn nhé. Nhưng mà hành trình hôm qua cũng để chứng minh cho mọi người thấy là 4 người đi vô tư mà thậm chí còn ngon luôn. Không phải đứa em mình đấy chứ. Đi đâu đây? Gặp ngay đứa em mà mình xui nó lấy limo green năm ngoái, và bây giờ khi xăng tăng rồi thì vợ chồng nó vô cùng hạnh phúc, vì căn bản là như video mình đã chia sẻ ấy, là lấy ở miền Nam. Đi nhá. Lấy ở miền quê ấy, thế nên là chịu rất nhiều cái tiếng dè bỉu của thiên hạ, bảo là có 700 triệu mà lại đi lấy limo green, trong khi lấy những con xe xăng khác thì không lấy. Đấy, và bây giờ thì những người chê trách họ đã im lặng. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu hành trình một mạch luôn. Hiện tại là mình đã đi được đâu đó khoảng chắc khoảng loanh quanh khoảng gần 50 cây rồi. Và do quãng đường của mình chạy một mạch sang Đồng Văn nên là mình sẽ vào đây sạc. Ở cái khu này, cái trạm sạc hôm qua mình vào đi vệ sinh đây, thì hôm nay mình sẽ sạc ở đây. Hiện tại là còn 58% pin. Quãng đường đã đi là đúng là tròn 220 cây. Từ tối hôm qua đến tầm giờ là đi tiết kiệm điện hơn nhiều. Mỗi người một trụ cho nó dễ, đỡ đớp điện của nhau. Chết rồi. Với số km này thì đi tẹt. Chốc sẽ chạy một mạch từ Đồng Văn về Hà Nội thôi, chứ không phải sạc riêng gì nữa. 58% pin. Bây giờ mình sẽ cắm sạc và tranh thủ ngủ một giấc, vì bây giờ đã là gần 1 giờ rồi, ăn cơm xong và đi luôn. 29% pin. Rồi, đã chính thức vào điện. Và dòng là khoảng gần 25.
25 kg. Ok, dự kiến là 42 phút nữa sẽ đầy. Ngủ. Chế độ. Okay. Rồi, ngủ. Cho xin cái chăn đằng sau ấy. Mình vừa mới sạc đầy rồi, ngủ một phát quên luôn. Đầy được cách đây khoảng mới nhớ ra thì đầy được 2 phút may qua ra rút, chứ không thì quên mất. Do bật điều hòa to quá nên là cái tiếng nó báo đầy nó tạch phát không để ý. Rồi, bây giờ lại bắt đầu hành trình mới. Bây giờ là 1:30 và 27 phút. Đô đây. Nhiệt độ bằng 36. Ok. Rồi, action. Rồi, bây giờ là 88% pin và quãng đường đi là thêm 32 cây nữa. Và bây giờ mình sẽ tạm thời xuống đây để xử lý công việc cá nhân, sau đó chúng ta lại đi tiếp. Và đang dừng ở đất Phủ Lý Hà Nam. Chỗ này là Duy Tiên. Rồi, ok. Mình cũng vừa xong việc thì bây giờ lại tiếp tục hành trình quay về Hà Nội, và đâu đó từ đây về đến chỗ đấy nó rơi khoảng 50 cây nữa. Hiện tại là 87%, nhiệt độ pin tụt xuống 34 và số km đã đi được là 252. Lúc nãy mình dừng sạc ở kia là 220 và bây giờ đi được thêm 32 cây rồi, và giờ đi về thì chắc khoảng hơn 50 cây nữa. Ok. Đấy, bây giờ sẽ đi chỗ này nó hơi vòng vèo tí. Chính xác, cung này cả đi từ Hà Nội về xong lại đi từ dưới quê vòng lên đây trong 2 ngày thì mình sẽ đi khoảng 300 cây đấy. 300 cây và tải trọng là lúc đi là 4 người, lúc về là 3 người. Đường thì đủ cung đường, từ hỗn hợp cho đến cao tốc, từ nội đô cho đến ngoại đô cho đến tỉnh lộ, tất cả các con đường đều đi. Cái con đường xấu, trẻ con đang tắm sông tắm ao này, trông hề gương. Đi qua Thường Tín, đường này rất nhiều đá răm. Trong tất cả các loại đường mình ghét nhất cái loại đường này, nhưng mà bắt buộc phải đi lối này thôi thì không đi lối nào khác được. Đi lối này ra mình cứ thấy nó sai sai. Đường kia lần trước đi được, lần này nó vít lại rồi. Nó mở lại cái lối trên này cho đi này. Đây. Hơn cậu off-road luôn. Mạnh đấy. Một con xe đô thị đi các kiểu con đà điểu, con cung đường luôn. Lần trước đi lối kia, lần này nó không cho đi. Mình sẽ đi một đoạn trong làng rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở đoạn vào về Hà Nội nhá. Ok. Thưa các bạn là đằng xa xa mình kia có hai bé ba, một tím một xanh. Biết rủ nhau đi đâu. Ảo thật đấy. Hay là một cung đường mới. Chắc là có khi là cũng đi theo để lách cái trạm thu phí xong rồi bị lạc luôn. Rẽ vào đấy là khả năng sai rồi. Mình vừa bị chặn một đoạn đường làng và bây giờ mọi người đang thấy là đang đi giữa đường đồng luôn. Vãi chưởng chưa? V3 này hôm nay cái đường hỗn hợp là nó chơi đủ các loại đường, từ đường đang làm cho đến đường làng, từ đường làng cho đến đường ruộng. Đây là một cái video mà dành cho tất cả những cụ nào đang có cái ý định mua Vespa nhé, để test cái độ xe. Đây là đồng không mông quạnh bên cạnh này. Ông Cameraman ông quay xung quanh để cho người ta xem tí. Ui, đường xấu thật. Đằng sau có một con limo Green và một con xe nữa. Bị chặn nên là phải đi lối này. Đi lối này rồi đi đoạn nào ra nữa nhỉ? Đoạn này là đoạn tắt như qua làng ấy. Rồi, xuyên qua cánh đồng còn hơn là đi đường núi luôn. Vãi chưởng. Mồ mả này cũng nghĩa là vượt tất cả các loại địa hình luôn. Ui, nay chứng kiến toàn những cái cảnh. Ui ông này, xe làm sao đây? Xe sao đấy cháu ơi? Kinh thế. Trẻ con nó toàn chơi thể thao mạo hiểm thôi. Nếu mình đoán không nhầm thì sẽ phải. Còn đoán nhầm thì tí quay lại vậy. Đúng rồi. Này đi hơi sóng gió các bác, hơi sóng gió cái đoạn này. Cái đấy. Limo Green lại vượt này, người ta dẫn trước đi cho một đoạn giờ lại trả mặt rồi vượt trước. Đâu VF8 chứ. Đây limo đây. Đi nhanh thế. Vội thế. Ok, có cái gì hay trên dọc đường thì mình sẽ quay thêm nhé. Các bạn xem tiếp đi.
cái đường 1A này đường một cũ này thì đường nó khá là xấu với khá là nhiều biển báo ấy. Thì đối với những cái anh em nào mà thỉnh thoảng hay chạy những cái cung đường mới ấy, thì tốt nhất nên trang bị cho mình một cái con bản đồ là Vietmap Live này. Mình thấy cái con này rất là hay. Tại vì đây mình đang để lộ trình quay về nơi mình đang ở này. Đó, thì nó sẽ báo là tốc độ hiện tại là 50, giới hạn là 50, có các biển báo dài nào thì nó sẽ báo luôn. Tại vì đôi khi anh em đi sẽ bị che rất nhiều biển báo và anh em lạ đường. Mà hiện tại là chốt chiếc rất nhiều. Nên là với cái con Vietmap Live này nó sẽ giải quyết rất nhiều cho mình. Đây biển báo là biển báo cấm vượt này. Đi song song cấm vượt này thì qua những cái biển này thì hoàn toàn đối với những anh em mà kiểu lạ đường ấy thì rất dễ là bị thịt luôn, rất dễ là bị ăn đòn luôn. Đấy, thế là cái chi phí phạt cho một lần đấy nó còn quá cái tiền mua Vietmap Live này. Và có con Vietmap Live này thì mình rất tự tin đi các cung đường mới. Nó có khá nhiều tính năng, trong đấy có tính năng là né trạm thu phí này, là tránh kẹt xe này, rồi nó sẽ gợi ý cho mình nhiều thứ lắm. Đây mình đang đi với tốc độ đó, qua những cái biển nào nó tinh phát, bây giờ là hết biển ấy rồi. Đây nó báo ở trên này rất hay luôn. Thì cameraman có thể cho mọi người nhìn sát một tí. Con Vietmap Live này mà đối với bác nào dùng bản TC2 hoặc đã nâng cấp lên Apple CarPlay và Android Auto ấy thì sử dụng cực kỳ tiện luôn, nó sẽ chiếu trực tiếp lên trên này. Mình thì hôm nọ mới liên hệ sang cho VinFast nhưng mà các đại lý ấy, họ vẫn chưa triển khai cho những xe nào không phải tiên phong, họ đã vẫn ưu tiên cho tiên phong đã. Mà xe của mình ưu tiên trả phí ấy, mình yêu cầu trả phí để làm sớm mà họ cũng không dám làm. Tại vì nó chưa có chính sách từ bên hãng. Đó. Nên là đây cũng giới thiệu cho anh em một cái con phần mềm rất là hay và rất đáng dùng. Mình thấy rất đáng dùng mà chi phí nó cũng rẻ. Anh khoảng 350 400 một năm. Nhưng mà giúp chúng ta tránh rất nhiều rủi ro. Đó, tìm đường lạ. Mình rất sợ đi xa, đi những nơi lạ. Tại vì đi những nơi lạ mình hoang mang, mình không biết biển bảng. Đấy, có cấm vượt hay không như thế nào. Đây trên này có biển cấm vượt này. Và cái việc của nó làm rất là đúng. Đây nó báo đúng 4 mét này, 17 mét xong. Đấy, vừa qua luôn. Cái độ chính xác của nó kinh khủng khiếp luôn. Mình đánh giá rất cao cái cụ làm Vietmap Live này, rất giá trị luôn. Đấy. Nên là đây là một cái con phần mềm mà mọi người nên trang bị cho điện thoại để xài. Thì mình dùng con điện thoại này với vai trò là vừa làm Apple CarPlay mà vừa để mình dùng Vietmap Live nữa, khá là hay. Đấy, thì giới thiệu thêm cho anh em, nhất là những anh em mà thường xuyên đi đường tỉnh, thường xuyên đi xa, thường xuyên đi những nơi mới thì nhất định phải xài con này. Đó, 126 cây. Rồi, bây giờ là 5 giờ 45 phút, 17 giờ 45 phút. Và mình đã về đến Smart City. Khép lại đúng một vòng tròn. Hôm qua là mình đi từ Hà Nội về Thái Bình. Và hôm nay thì mình đi từ Thái Bình sang Đồng Văn Hà Nam. Xong từ Đồng Văn Hà Nam mình mới đi về Smart City. Theo lối đường khu Mậu Lương ấy, đường trục Bắc Nam kéo dài đấy. Đó, đây đã tới rồi. Và hiện tại thì đã tới nơi. Chúng ta sẽ tìm một chỗ để chốt lại vấn đề. Mình đi vòng đằng sau vậy. Chỗ này hơi đông. Và mình sẽ thống kê lại chi tiết cho mọi người ở trong cái hành trình này, để bất cứ ai đang có câu chuyện là tham khảo VF3 đi đường trường thế nào, đi đông người thế nào, đi gia đình thế nào, thì video này sẽ là một cái video cực kỳ quan trọng, giúp các bạn có thể ra được cái quyết định hay không. VF3 là đủ hay phải lên bất cứ một cái dòng xe nào khác. Đợi mình một chút. Mình vòng nó khu bên này nó đỡ đông hơn. Và hiện tại về đến đây là pin còn, camera đưa sát về này, là còn 69%, có nghĩa là lúc nãy là 88 mà còn 69 là 19% nhỉ? Tốc độ đúng giới nhỉ? hạn hiện tại 30 km/h. Đúng rồi, 19%. 19% cho hơn 50 km di chuyển. Được, đường hỗn hợp. Tải 3 người nhé, tải 3 người. Với lại thứ hai có một điều mình nhận thấy nữa, mình nhận thấy rõ đó là hôm nay mình đi tổng quãng đường là khoảng xấp xỉ 130 cây, 129 cây. Và tiêu tốn hết tổng nhiên liệu là chính xác đến lúc này là rơi vào khoảng tầm 50% pin. 50% pin. Và mình đi hết gần 130, 130 đấy. Thì điều này nó nói lên một điều rất quan trọng. Đó là mình đi 3 tải nhưng nó lại rất tiết kiệm. Và mình biết nguyên do tại sao hôm qua mình đi 4 người nó chỉ tranh nhau 1 người thôi, mà tại sao nó lại tiết kiệm hơn. Mình đã tìm ra được nguyên nhân rồi. Đó là hôm nay mình đi xuôi gió. Để mình chút sợ quanh ở đây để chốt hạ vấn đề cho mọi người. Một hành trình làm một cái video mà rất dài, tốn rất nhiều công sức. Thế nên là mọi người thấy video hữu ích thì nhớ cho mình xin một like và đăng ký kênh nhé, để ủng hộ team tiếp tục ra những video mới. Ok. Xong đấy thôi. Ok. Rồi.
Kèm một con Vietmap Live. Quá ổn không? Vậy là tổng quãng đường trong 2 ngày mình di chuyển là 303 cây. Và chiều về hôm qua là mình đi hết 124,5 km thì mình về đúng đến nhà mình. Và hôm nay thì về tối hôm qua mình về mình đi có việc, với sáng nay mình đi có việc nữa. Nên là tổng hành trình hôm nay mình đi lên Hà Nội nữa là tổng hơn 303 cây. Và chiều hôm qua mình đi ấy, thì về đến nhà là hết 59% pin, là gần 60% pin. Đấy, với quãng đường 124,5 cây. Và 4 người lớn nhá. 4 người lớn to đấy. Đấy là bao gồm cả mẹ mình nữa. Và hôm nay thì chỉ có 3 người lớn lên lại thôi. Thì hôm qua nó tiêu tốn hơn vì mình đi ngược gió các bạn ạ. Hôm qua gió rất to và mình đi ngược gió, nhưng hôm nay mình đi xuôi gió nên là cái lực cản nó giảm đi đáng kể. Và cái tiếng kêu ở trên xe nó cũng bớt đi rất nhiều nhá. Có thể là nó đập vào cái khu gió này, nó phát ra những cái tiếng kêu. Và hôm nay mình đi thì nó êm hơn hẳn luôn và nó tiết kiệm pin. Thì hôm nay mình tính là hành trình mình đi, mình vừa đo lại, ngồi trên xe mình có đo lại là nó rơi vào khoảng 2,53 km cho 1% pin, tương đương với đi 100% sẽ tiêu tốn khoảng sẽ được khoảng 250 cây, vượt 40 cây so với cái ô đô là 210 km. Điều này là hoàn toàn khả thi. Và mình đi full tải 3 người nhé. Và đặc thù ấy là khi đi full tải 4 người thì mình thấy xe đầm chắc hơn, xe đều cân bằng đầm chắc đấy, và đi sướng hơn so với đi một người và đi 2 người. Hôm nay đi 3 người thì cũng êm hơn, tại vì trên xe cũng toàn người lớn rất là nặng. Thế nên là tổng kết hành trình thì với câu chuyện là nó phụ thuộc khá nhiều vào cái khả năng lái các bác, và thêm một cái con phần mềm như mình vừa chia sẻ ở Vietmap Live thì mọi người có thể hoàn toàn tự tin. Tuy nhiên cái khoang chở đồ và hành lý ở đây là một cái bất cập như mình chia sẻ đấy. Còn cái câu chuyện chở người thì rất là ok, bắt buộc mọi người phải hy sinh, phải đánh đổi một chút liên quan đến khoang chở đồ. Còn lại thì tất cả mọi thứ thì VF3 đều ok được. Tuy nhiên thì mình cũng không khuyến khích mọi người trong câu chuyện là sử dụng VF3 để đi đường trường, đi đường dài nếu mọi người không quá thành thạo về xe. Và như mọi người tính ấy, đây, hành trình đến 303,9 gọi là 304, tốc độ là 38 km trung bình. Cái 7,9 km trên 100 cây nó không đúng đâu ạ. Nó không đúng và mình đã test khá nhiều rồi. Còn thông số cụ thể thì ngày mai app nó sẽ thống kê và mình sẽ chụp lại cho mọi người xem chi tiết. Nó chỉ rơi vào chắc mình nghĩ nó khoảng 6 số điện cho 100 km thôi, chứ nó không phải là 9,7. Đấy, và tổng kết hành trình là mọi người đi VF3 vô tư. Quan trọng là hãy làm chủ tốc độ, làm chủ cái tuyến đường mình đi để tránh cái câu chuyện bị phạt hay là sai lỗi, nắm rõ luật. Thì chúng ta hoàn toàn có thể dùng VF3 để chở gia đình đi. Đó. Xin cảm ơn và các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh. Nếu các bạn thấy video hay và giá trị, nhớ cho mình xin một like và đăng ký kênh nhé. Để thực hiện video này đã mất 2 ngày trọn vẹn. Đấy, tất cả các cung đường từ cao tốc cho đến hỗn hợp, cho đến đường làng, cho đến đường ruộng mình đi tất, hoặc là đường đang làm, mọi người có thể xem trong video. Xin chào và hẹn gặp lại các bác trong video khác.